Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Chắc có lẽ bạn đã quá quen thuộc với những hành động kỳ lạ được camera quay lại trên thế giới phải không? Tuy nhiên bạn có biết ở Việt Nam cũng xảy ra rất nhiều trường hợp như vậy. Những hành động điên rồ mà không ai hiểu tại sao nó có thể xảy ra. Để biết những trường hợp đó là như thế nào, hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá 35 hành động kỳ lạ ở Việt Nam mà không ai hiểu được nhé. Thông minh. Đi câu cá nhiều ngày không về và người vợ đi tìm. Và cảnh tượng khó tin đã xảy ra khi những người xung quanh phát hiện con cá lạ ở dưới nước. Còn người phụ nữ thì cãi vã với chồng. Đi mà. Hả? Đây, con này cái chỗ view luôn này. Gì mà, đấy rồi. Đúng. Câu này. Em ơi. Hồ có đỉa đi. Cái đỉa. Báo cá đi anh ơi. Báo cá đi anh ơi. Báo cá đi. Cá to đấy anh ạ. Ôi bạn này tốn tí phết không ạ? Phải làm cái con thủ mình là cái gì mình là câu hỏa mà đâu hỏa vậy thì đấy đi câu này xuyên ngày xuyên đêm nha, báo cá đấy nhá, nghe báo cá này, báo cá đấy, cá 50 cân. Hả? Câu có mổ hay Đúng rồi. Thế là nó chạy nhanh. Về bà ơi. mang cá về à? Mang cá về à? đâu có cá nào đâu cháu. Có mà. Không có con nào cháu ạ. Có. Treo vậy đấy bán rồi treo không cháu ở đâu. Không, cá thả dưới nước cái kia. Có nào cháu. Có. Dưới nước quay lại tìm là có. Vơ vẩn đều nó về rồi. Đâu? Có nào cháu ơi. Hả? Bỏ đâu rồi? Đâu. Không chạy đâu rồi. Thế thì đâu có kia thảo rồi. Đây này, bên này mà coi. Đâu cháu. Niệm luôn rồi. Đi mua điện thoại, người đàn ông lại không chịu trả tiền với cái logic. Đây là cửa hàng của quân đội Việt Nam, mà quân đội Việt Nam là của nhân dân, nên anh ta chỉ việc lấy không về xài. Ý kiến của bạn về lập luận này như thế nào? Hãy comment trong phần bình luận nhé. Mua thì mua tôi đi về. Không, em hỏi đấy, bây giờ cái cửa hàng này là của quân đội Việt Nam phải không? Của Việt Nam gì, của nhà nước Việt Nam gì, phải không? Nói về việc chính giá phải không? Đây là quân đội này, tiếp theo quân đội đó. Chuẩn chưa? Quân đội phải quân đội Việt Nam không? Phải có nhà nước Việt Nam không? Không làm sao? Có phải nhà nước Việt Nam không ạ? Cái gì? Bảo em mua em phải bỏ tiền phải không? Bảo có em thì em làm sao phải bỏ tiền? Em mua cửa hàng của em phải không? Đấy, của nhà nước Việt Nam là của em phải không? Em đến em lấy em không phải trả tiền. Mà của em thì phải trả tiền à? Mà em không mua thôi, mình không anh à, còn nhiều cái nữa phải không? Mua là của em sao rồi em phải để trả tiền? Có cái gì? Ghi hóa đơn là được. Có cái gì? Anh làm gì? Không? Mày mua thì mày coi mua luôn. Đấy nhá. Không mua thì ra ngoài. Còn tao nói tử tế với mày rồi nhé. Biết chưa? Còn mày không mấy là cưỡng chế mày ra ngoài. Là nói mày biết thế giờ nhá. Vâng, sao anh lại bảo em là đi ra ngoài, bây giờ em hỏi là bây giờ có cái cửa hàng này là của em. Của mày đâu mà của mày. Của mày đâu mà của mày. Đi ra ngoài, anh bảo ở đâu? Đi ra ngoài. Tao tử tế với mày rồi.
Đang ngủ ở trong nhà, cô chỉ phát hiện con rắn trên chăn em gái. Thay vì giúp đỡ thì liền chạy thoát thân. Tưởng sẽ có người giúp, ấy vậy mà gia đình mạnh ai nấy chạy. Cũng kỳ lạ hơn, cô gái bị con rắn bò lên, tự dưng lại liệt ngang, chăn không cử động nổi. Nhiệt tình giúp đỡ hai cô gái, nhưng thay vì dựng xe lên, chẳng biết vì sao người đàn ông lại cùng chiếc xe máy lao xuống sông. Còn gì nữa đâu mà khóc với chồng. Gọi thầy về cúng, siêu độ cho người thân đã mất. Thay vì gọi thầy chùa, nhà chơi luôn combo các vị cao tăng trên trời, với hiệu ứng không thể lung linh hơn. Nay là con đã có phúc con chân, ngõ bất vương chân lai này này hồng hồng phước chi ngàn quá tư là thằng cha cha. Nay là con đã có phúc con chân, bất vương chân lai này này hồng hồng phước chi ngàn tạng ly qua ta tất có thành lại tên này mong. Có màn tạng lắc bốn chân bên con tạng mò tính lại từ phân lại mò thân nhẹ nhẹ nhàng hồng tam quy y Phật pháp. Thanh niên đi tập gym, đi bình thường không chịu đâu. Trồng cây chuối đi bằng tay mới chịu. Cô lao công chỉ dùng một chiêu khiến chàng trai ôm hận. Bị phát hiện đang trộm giày, hai cô gái nhanh chóng chạy mất. Tưởng thế là xong, nhưng mọi người ai cũng bất ngờ khi cả hai quay lại định thực hiện ý đồ bất chính thêm lần nữa. Cô gái đã rất phấn khích khi được đi biển chơi chèo thúng. Tuy nhiên không ai biết tai họa sắp ập tới. Cá vui dữ á. Không có ai thương. Đây. Không chứ, chị bây giờ khúc đi mà rớt xuống biển cái là hấp dẫn luôn này. Rồi chị gấu lên đi. Cuộc sống vốn còn rất nhiều điều khó lý giải, như trường hợp của con bò này. Dù được hai người đàn ông cố gắng giúp đỡ, nhưng khi được thoát ra, nó lại quay sang tấn công họ. Nhìn thấy đèn nhấp nháy trên đường như quán bar, cậu bé liền đi đến nhún nhảy một cách kỳ lạ, khiến ai xem cũng không khỏi ngạc nhiên.
Nhân ngày vui của con gái, ông bố lần đầu được phát biểu trước đám đông, nhưng trông ông ấy có vẻ bất ổn quá. Alo, thay mặt quan viên hai họ về đông dự đông đủ về dự đông đủ. Xin trân trọng giới thiệu chú rể chạy trời ơi, Trí Khải chú rể Trí Khải. Được chủ kêu đến cho anh, nhưng động tác di chuyển của con mèo kỳ lạ quá. Bạn nào biết được nguyên nhân thì comment cho mọi người biết bên dưới phần bình luận. Không biết thanh niên trong đoạn video này có thể coi là tệ hơn vợ Thành Đậu không? Khi đưa người yêu về nhà, nhưng dừng xe thì bị ngã, dừng xe dậy thì phải nhầm tay ga. No. Chắc chỉ có ở Việt Nam mới có trò chơi quay chai để bôi lọ nồi lên mặt kiểu này đúng không các bạn? Ba mấy anh Trung Quốc nó đem ba cái rượu qua nó đầu độc mấy anh thanh niên mình uống rượu ghét bị thần kinh trơn, không còn nhớ gì nữa trơn. Bữa nọ ba ông ta nó uống nhậu xỉn hết trơn, không còn biết gì trơn, đang chạy chiếc xe mà gặp bên công an ta ngoắt lại rồi á, ông quơ tay, ông dừng lại, ông nói giờ này chở thêm nữa hết được. Xe chở 3 chứ chở 4 không có được. Thầy ơi, gặp giao thông ta mà còn bộ chủ đông dân có gian hay gì đó, tính tưởng khe nhà. Giờ này chở thêm nữa hết được. Thầy ơi, ông nói trời ơi tôi bắt ông tôi phạt ông đi chứ mà chở thêm cái gì. Nói bộ ông là chủ sĩ sao ông phạt tôi. Danh hiệu ông bố của năm là đây. Thay vì để con ngồi học, ông bố này đã nhắc quyết dành cho bằng được chiếc ghế của con trai mình. Để quá khứ ở lại, để câu chuyện buồn đó xuống, không nhắc tới nữa, không luyến tiếc nữa, không xăm xôi, không phân tích, không lý giải ai đúng ai sai nữa. Câu chuyện đã kết thúc. Thay vì nghiên cứu slogan, thực đơn, trang trí, chàng trai chỉ cần đốt phong long là đã có thể hóa giải ngay tình trạng quán ế ẩm. Không biết chiếc xe ô tô này có gì hấp dẫn mà lại thu hút lũ ong kéo đến vây kín như thế. Mới học lái xe nhưng lại có màn đề ba lên dốc cực gắt. Hành động này đã khiến người phụ nữ ngồi sau bay người tự như phim hành động. Kéo cái tay lên nào, kéo mặt tay này, cứ sẵn mà, ra nhẹ nhàng thôi. Thông minh. Kéo mặt tay này, cứ sẵn mà, ra nhẹ nhàng thôi. Bởi nói, phụ nữ Việt Nam chỉ những đảm đang mà còn rất gan dạ. Cô gái đã không ngần ngại mang cái chảo đang cháy ra ngoài một cách khó tin.
Hẳn là các bạn đã không lạ gì hình ảnh những cặp tình nhân chở nhau đi xe máy trên đường. Thế nhưng cặp đôi này thì lạ quá các bạn à. Đúng là con trai của ta. Thông minh lắm. Vừa định xả nước cứu thân, chàng trai phát hiện có camera ghi hình. Vậy là tránh đi cho đỡ ngại. Thế nhưng việc gì đến cũng đến. Chỉ có các cụ nước ta mới đủ tâm và đủ kiên nhẫn để sử dụng chiếc máy cắt theo cách này các bạn nhỉ. Thông minh. Thật là thông minh. Người thông minh tới mức độ này sống không lâu đâu. Để dỗ người yêu đang dỗi, thay vì dùng đến hoa, quà tặng, chàng trai đã làm hành động hết sức kỳ lạ, khiến ai cũng bất ngờ. Tuy nhiên, nó lại rất hiệu quả. Các bạn nam cần học hỏi kinh nghiệm nhé. Người yêu ta cãi nhau rồi. Để ta quay đây xem có hở không. Rồi đáng như thằng cha này. Mời đẹp. Mời đẹp. Mặc dù không tham gia trò chơi và đánh cược, nhưng chủ nhân con chó này lại là người thắng cuộc. Đúng là chó nhà người ta không làm mình thất vọng. Còn chó nhà bạn thì sao? Đưa ra nè, đưa ra. Hôm qua được 50, bữa nay được 50, đó là được 100 đỡ cái gì đó, gì là mình mua được đóng thịt luôn. Đang lúc nỗi buồn kéo đến, nhưng chưa kịp đi vệ sinh, người phụ nữ đã phải bất lực quay lại vì có một thanh niên lôi thùng kẹo kéo ra ngồi hát. Qua đường này hoài vậy, anh nhắc lại chuyện cũ chút nghe nha. Anh thương Út lâu rồi mà anh không dám. Mày cầm mồm đi. Hành động kỳ lạ nào trong video làm bạn ấn tượng nhất? Bạn đã từng chứng kiến hoặc đã trải qua tình huống nào tương tự? Thì hãy chia sẻ cho mọi người biết trong phần bình luận. Xin chào và hẹn gặp lại!